chào các bạn nhỏ thân yêu của All4Kids TV. Như vậy là đội tuyển U2 Việt Nam của chúng ta đã giành tấm huy chương vàng SEA Games sau rất nhiều năm chờ đợi. Và nhân dịp sự kiện này thì cùng All4Kids TV thử làm món đồ chơi liên quan đến chủ đề bóng đá nhé. Nào đi thôi. Hiện tại All4Kids TV vừa hướng dẫn cho các bạn cách làm ra món đồ chơi với tên gọi Đội Bóng Nắp chai. Các bạn nhỏ cùng thể làm để vui chơi bạn bè của mình nhé. Đừng quên like chia sẻ video này cho bạn bè và đăng ký kênh của All4Kids TV. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.